một chiều đại phương ao đồng thư một chiều khi em một chiều họ sao cô Trapang Veng khi o u t họ sao cô Garish Pochal Paris P L và Garis bên bên GL đấy và cứ chí A or I S H biết L đi và chưa luôn mấy quay đang quay con này con này nó quay đi một con này nó lịch bày và tức là sau này lịch quay nó lịch pin hàng nào mùi chấm sung sung và sau tại bên này biết nó bên này và còn Việt Nam đấy vì mấy câu à sau là pin đôi ấy vậy mò sao chứ mò đi Đa Linh một thọ chữ ti sơ lạnh Darling D A O L I N G Darling đến đây mẹ vui bà nhá Fire Phanh Fire F I O E đến đây bao nhiêu sao vui Isabel Pho đại tổng họ For I A U L T for họ sao cô một chiều phanh lộc thôi Fan F I N T Fan họ sao cô Lét Linh Tiên F T L A D còn nó tiếng F T L A D filter còn quên mình xăm Filter F I L T E R đến đây mua ơi Redly này đam mi tìm môn T U M and Y Nambi Ako satu UT kita pakai U T D U T Y game kho của nhau T A I N Đèn thắp Ako satu ui chậm chưa ta Ethical Lâm tư tam sơ khổ T E T H I C A L Terawat, anong terawat? Will bọc phanh Real I Việt Ako satu Furry trùng lon T F E R Y Global phiên pinh thì không đồ Global T L O B Global T L O B A L
Nomor 1. Khoan. Lek khoan mình ăn thôi. Ghép chăm con trâu tại ban tiền. Quê cắt mê thơ. When I be dạ phê. Yeli yang sampai ini. Beli T-A-I dạ phai. Beli. Nomor 1. Everyday rock ngày. Every day E-V-E-R-Y-D-A-Y. Evil across. E-V-E-V-I-L. Nomor 1. Next action is set. And this cái bệnh chết đi cái của này. M-E-S-E-N-V-I-O-U-I. Go sầm lợn sầm lân. Có T-A-W-K. Exact thing. Tại tiền. Sáng thiên E-S-A-C-T. Six. Nomor 1. Doctor, bệnh nhân bệnh nhân. Doctor, D-O-C-T-O-R. Doctor. Deep blue cross. D-E-E-A-I. Deep. Nomor 1. Dreamer, make yourself. Dreamer, D-R-E-A-M-E-R. Float, bật tay. F-L-O-A-T. Và có việc trong rồi. Chữ F-L-O-A-T. Đâu vậy? Đừng có sống khi bạn ơi nha, nó cần bạn nó bỏ. Lô dân, bùi lô. Rồi đấy. Decoration. Decoration, D-E-C-O-R-A-T-I-O-N. Decoration. Vô luôn. Sao sniper. Khó phía cái mình. Con complete decoration គឺគាត់ ឥឡូវគាត់ spam ដល់ទៀតមិនដូចត្រូវឯង គាត់រំលងពាក្យមួយ decoration គាត់រំលង letter បាទ L គឺគាត់ថា O គណៈកម្មដែលឲ្យបញ្ញាសាស្ត្រ spell វិញបញ្ញា spell ត្រូវធ្លាក់បាទអូខេអាប់យកពីរមកបានហើយបាទអរគុណ Glory ភាពរុងរឿង Glory, T-L-O-R-Y. Author actual Author, F-A-L-T-E-R. Nomor 1.
và cho dân rô khơi đặt lịch môi lịch pi lịch bay hơi và lấy dân cho tam đồng